Trên trái đất có một nhà tù khiến người ta nghe danh đã khiếp sợ như vậy. Bên trong không chỉ giam giữ những tên tội phạm nguy hiểm nhất, mà trong vùng biển lạnh giá xung quanh còn ẩn náu những loài cá mập đáng sợ. Từng có thời kỳ nó được coi là một tù long, tuyệt đối không thể thoát khỏi. Đây chính là nhà tù có cấp độ an ninh cao nhất, nhà tù đảo ác ma. Và rốt cuộc, nó đáng sợ đến mức nào? Ban đầu, đảo ác ma có tên là đảo Alcatraz, nằm ở phía đông của cầu Cổng Vàng, là một hòn đảo nhỏ được cấu thành từ đá nhô. Nó là một pháo đài quân sự được quân đội Mỹ xây dựng bằng gạch, nhưng do vào năm 1906, vùng đất Tây Sốp San Francisco đã xảy ra một trận đại động đất khiến 4 nhà tù bị hủy hoại, một lượng lớn tù nhân mất tích không dấu vết. Mà đảo Alcatraz lại hoàn hảo không chút tổn hại. Thế là chính quyền địa phương quyết định cải tạo nơi đó thành một nhà tù và đem tất cả những tội phạm trọng tội giam giữ hết ở đây. Vì thế, cũng được người đời gọi là đảo ác ma. Là nhà tù trong các nhà tù, tường ngoài của nó dày 0,6 mét, phần bên trong chia làm 3 tầng, có tổng cộng hơn 300 phòng giam. Tất cả cửa buồng giam đều sử dụng loại sắt không thể phá hủy. Trong đó, lối thoát duy nhất chính là cánh cửa sắt dày nặng tới 2 tấn này. Mà ở bên ngoài tòa nhà giam giữ còn có một vòng rào chắn cao tới 4 mét. Bên trên giăng đầy lưới dây thép gai nhọn hoắt. Và ở lớp ngoài cùng còn có 6 tòa tháp canh. Lực lượng bảo vệ đồn trú tại đây tiến hành giám sát 24 giờ. Còn ở phía ngoài hòn đảo thì được bao bọc bởi dòng nước biển lạnh giá và sâu không thấy đáy, khiến cho tất cả tù nhân muốn vượt ngục đều khó như lên trời. Nhưng cho dù là vậy, ở đây vẫn xảy ra 3 vụ vượt ngục nghiêm trọng. Năm 1937, ngay năm thứ 3 sau khi nhà tù đảo ác ma khánh thành, đã có 2 tên tù nhân quyết định đi đầu thách thức nhà tù kiên cố không thể phá vỡ này và chọn mục tiêu ở khu nhà xưởng nơi tù nhân lao động. Chúng lợi dụng những công cụ ăn trộm được, mất nhiều thời gian để cưa đứt 2 thanh thép trên cửa sổ, nhảy ra khỏi tòa nhà giam, rồi dùng cờ lê đập mở cánh cửa nhỏ bên cạnh lưới thép gai và dùng những lốp xe phế thải xung quanh làm đệm lót, trượt xuống vách đá cao 6 mét. Cùng lúc đó, chúng còn mang theo 2 thùng dầu làm vật nổi, cứ thế nhảy một cái rời khỏi đảo ác ma. Hơn nữa, chúng chọn hành động vào ngày thời tiết nhiều sương mù, đến mức khi quản ngục phát hiện vượt ngục và tìm kiếm, đèn pha cũng không thể phát hiện ra chúng. Nhưng sau đó, căn cứ theo phân tích của nhân viên điều tra, 2 tên đào phạm này căn bản không thể dựa vào bơi lội mà thoát khỏi vùng biển này. Bởi vì dưới làn sương mù dày đặc như vậy, không chỉ rất dễ mất phương hướng, mà địa hình lồi lõm cũng khiến nước biển ở đây có rất nhiều dòng chảy ngầm không thể dự đoán. Trong biển còn có sự hiện diện của cá mập. Tỷ lệ sống sót là vô cùng nhỏ nhoi. Mặc dù sau đó không tìm thấy thi thể của chúng, nhưng nhân viên điều tra kiên quyết cho rằng 2 người đã đuối nước tử vong, cho nên cũng kết án vội vàng. Và 2 năm sau, vào năm 1939, lại có thêm 5 tên tù nhân quyết định vượt ngục. Chúng lợi dụng thời gian ra ngoài hóng gió mỗi ngày chỉ có 1 tiếng, từ tay những tù nhân khác đổi chắc được một lưỡi cưa thép. Sau đó, vào khoảng 3 giờ sáng, thừa lúc quản ngục không chú ý, trước tiên cưa mở cửa sắt buồng giam của từng người, rồi đến trước cửa sổ sắt đối diện, lại dùng phương pháp tương tự cưa đứt các thanh sắt. 5 người lần lượt từ cửa sổ leo ra khỏi tòa nhà giam. Sau khi né tránh được tầm mắt của lính canh, đã thành công xuyên qua lưới thép gai. Để nâng cao tỷ lệ trốn thoát thành công, chúng quyết định chia thành 3 nhóm, hành động theo 3 hướng khác nhau. Nhóm thứ nhất gồm 2 người chọn lợi dụng gỗ phế thải trên bãi biển để chế tạo một cái bè gỗ có thể thoát thân trên biển. Nhóm 2 người khác thì ở một bãi biển khác tìm kiếm công cụ có thể rời đi. Còn một tên tù nhân hành động đơn độc cuối cùng thì trực tiếp nhảy xuống biển, dự định một mình bơi về hướng San Francisco. Khi quản ngục triển khai vây bắt, lập tức phát hiện ra hành tung của 5 người này. Trong đó có 3 người vì kiệt sức nên đã chọn đầu hàng, còn 2 người khác cố gắng tiếp tục bơi đi thì bị lính canh nổ súng bắn trúng. Cuối cùng, 4 người bị bắt lại buồng giam, 1 người tử vong vì trúng đạn. Mặc dù trong 23 năm sau đó, có 20 tên tù nhân thử đủ mọi cách vượt ngục, nhưng không một ngoại lệ nào, tất cả đều kết thúc bằng thất bại. Cho đến một vụ vượt ngục vào năm 1962, cuối cùng đã khiến nhà tù được mệnh danh là nghiêm ngặt nhất thế giới này, từ đó phải đóng cửa. Ban đầu, 3 tên tù nhân sau khi tắt đèn, dùng xà phòng và tóc ăn trộm được để làm một cái đầu giả, rồi dùng chăn đắp lên, dùng cách này để đánh lừa quản ngục khi kiểm tra phòng. Sau đó, lợi dụng công cụ đào thông lỗ thông gió dưới bồn rửa mặt và men theo đường ống nội bộ thoát ra ngoài. Nhân viên điều tra thông qua phân tích đã phát hiện ra, do nhà vệ sinh của nhà tù đảo ác ma sử dụng nước biển để xả, khiến cho 3 tên tù nhân này trong khoảng thời gian 3 năm, mỗi ngày đều dùng nước trong bồn cầu bôi lên tường. Bê tông sau khi hấp thụ nước biển sẽ chưng nở như miếng bọt biển, cho đến khi làm toàn bộ bức tường nứt toác ra. Khi tường trở nên yếu ớt, chúng liền dùng những chiếc thìa ăn trộm được đào xuyên qua buồng giam. Đồng thời, để chế tạo công cụ thoát thân, 3 tên tù nhân này khi dọn dẹp trên tầng thượng đã lấy lý do ngăn bụi rơi vào nhà tù, dùng một tấm ga trải giường khéo léo che chắn tầm mắt của quản ngục. Và trong 6 tuần sau đó, 3 tên thay phiên nhau leo lên kho hàng trên tầng thượng vào ban đêm, thông qua một cuốn tạp chí kỹ thuật, lợi dụng 50 chiếc áo mưa và keo dán ở đây để chế tạo thành công áo phao và bè cứu sinh, đồng thời cải tiến chiếc đàn accordion thành một cái bơm hơi. Cuối cùng, cứ thế biến mất trong màn đêm mịt mù. Bất kể phía nhà tù phân tích khả năng sống sót của chúng ra sao, việc vượt ngục thành công của 3 người này đã trở thành sự thật. Sau khi vụ vượt ngục đảo ác ma xảy ra chưa đầy 1 năm, chính phủ liên bang đã tuyên bố đóng cửa nhà tù này, cho đến nay vẫn chưa công bố nguyên nhân. Mặc dù đảo ác ma ngày nay từ lâu đã không còn là một nhà tù, mà trở thành một điểm tham quan du lịch,
Nơi này vẫn giữ lại khung cảnh của nhà tù năm xưa, qua đó giúp các du khách có thể cảm nhận trực tiếp sự tuyệt vọng của các tù nhân khi bị giam giữ tại đây. Còn 3 người vượt ngục thành công năm đó rốt cuộc là đã chết trên đường tẩu thoát hay đã hoàn thành việc vượt ngục một cách thành công? Có lẽ cũng chỉ có chính họ mới biết được chân tướng sự việc. Xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian để xem hết video này. Nếu mà mọi người cảm thấy là nội dung của video này được truyền đạt đến mọi người một cách dễ hiểu nhất thì mình mong là mọi người sẽ cho team mình một like và một nút đăng ký kênh nhé. Và nếu mà mọi người cảm thấy là có phần nào cần cải thiện hơn ấy thì mình mong là mọi người cũng comment xuống dưới video này để bọn mình đọc và cải thiện những sản phẩm tiếp theo. Cảm ơn mọi người rất nhiều nha. Bye bye.